Bạn đã nghe về chợ Việt Hoa ở Hao Sơn chưa? Chợ này bắt đầu từ những năm 1980, khi cộng đồng người Việt còn ít ỏi ở đây. Ban đầu, chỉ là một cửa hàng nhỏ thôi, nhưng qua thời gian, chợ phát triển lớn mạnh, trở thành một trong những nơi quen thuộc nhất của bà con mình. Đi chợ Việt Hoa, bạn dễ dàng tìm được đủ thứ, từ rau củ, thịt cá tươi ngon, cho đến các loại gia vị, đồ khô và những món đặc sản quê nhà. Cái hay ở đây là không chỉ để mua sắm mà còn để gặp gỡ, trò chuyện với những người cùng quê. Nhiều khi nghe tiếng rao hàng, mùi đồ ăn thoảng qua, thấy nhớ quê da diết. Nếu bạn đang ở Houston, thử ghé chợ Việt Hoa một lần xem. Không chỉ là nơi mua sắm, mà còn là góc nhỏ giữ hồn quê giữa đất khách, ấm áp và thân thuộc lắm. Rồi bé Nhi leo lên đi. Cái chân đạp lên cái áo dơ nha, để áo ở đây. Lân hả? Chân hàng Tết nhìn vui ha. Bánh này bị sầu riêng rồi Đại. Bánh kẹp sầu riêng nhập khẩu à. Có món nào ta? Striptease is a lot.